Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cuộc đời mỗi chúng ta, không ai có thể tránh khỏi những khó khăn, thử thách. Phật dạy rằng trưởng thành không chỉ là việc lớn lên về thể xác, mà còn là sự phát triển tâm hồn, ý chí và khả năng đối mặt với mọi nghịch cảnh. Đời sống này giống như biển cả, luôn có những đợt sóng lớn. Những đợt sóng đó chính là những chướng ngại mà ta phải vượt qua để thấy được sự tĩnh lặng bên trong. Câu chuyện về chiếc cây đứng giữa bão. Có một câu chuyện Phật giáo kể rằng ngày xưa có một khu rừng nằm trên một ngọn đồi cao, nơi gió bão thường xuyên thổi qua. Trong khu rừng ấy có một cây con vừa mọc lên. Mỗi lần cơn bão kéo đến, cây con ấy lại bị quật ngã xuống đất. Những cành lá nhỏ nhoi dường như không thể chống lại sức mạnh của gió. Nhưng kỳ lạ thay, qua mỗi cơn bão, cây con ấy lại dần trở nên cứng cáp hơn. Rễ của nó bám sâu vào lòng đất, thân cây dày hơn và lá cây xanh tươi hơn. Phật dạy rằng những khó khăn trong cuộc đời cũng giống như những cơn bão đó. Chúng không đến để làm ta gục ngã, mà để giúp chúng ta trưởng thành. Qua mỗi thử thách, tâm hồn ta lại kiên định hơn, trí tuệ được khai mở thêm, và từ đó ta có thể nhìn nhận cuộc sống một cách sáng suốt hơn. Trưởng thành từ đau khổ. Phật từng nói ai cũng phải trải qua những nỗi đau, nhưng chính cách ta đối diện với đau khổ mới quyết định sự trưởng thành của ta. Chúng ta thường sợ hãi trước khổ đau, mong muốn tránh xa nó. Nhưng thực ra, trong chính những khoảnh khắc đau khổ, chúng ta học được nhiều nhất. Đó là khi lòng từ bi, sự kiên nhẫn và trí tuệ của chúng ta được rèn luyện. Cũng như việc một viên ngọc trai chỉ trở nên sáng bóng sau khi bị chà xát nhiều lần. Có những người, sau khi trải qua mất mát, đã tìm thấy sự an yên trong việc buông bỏ. Họ nhận ra rằng cuộc đời là vô thường và mọi thứ đều sẽ qua đi. Khi ta hiểu rằng không có gì là mãi mãi, ta sẽ biết cách trân trọng những gì mình có và buông xả những gì không thuộc về mình. Trưởng thành là chấp nhận những điều không thể thay đổi, và thay vì kháng cự, ta học cách sống chung với chúng trong hòa bình. Phật dạy về tâm tĩnh lặng giữa bão tố. Phật dạy hãy giữ tâm bình yên như một ngọn nến đứng vững trong gió. Gió có thể mạnh, nhưng nếu tâm ta vững, gió không thể dập tắt ngọn lửa bên trong. Đời người, ai cũng sẽ gặp những lúc cảm thấy chao đảo giữa dòng đời. Những biến cố, những nỗi buồn, nỗi lo. Nhưng tất cả những điều đó cũng giống như gió thổi qua đồng cỏ. Nó chỉ làm lay động bề mặt, còn gốc rễ sâu bên trong vẫn không bị ảnh hưởng. Thử thách lớn nhất của chúng ta không phải là những khó khăn bên ngoài, mà chính là cách ta đối mặt với chúng. Nếu ta giữ được tâm mình không dao động, thì những cơn bão ngoài kia cũng chỉ là gió thoảng qua. Câu chuyện về người nông dân và viên ngọc quý. Ngày xưa, có một người nông dân khổ cực cả đời. Một ngày nọ, trong lúc làm việc trên cánh đồng, ông tìm thấy một viên ngọc quý. Ông mừng rỡ nghĩ rằng cuộc đời mình từ đây sẽ đổi thay. Nhưng khi ông đưa viên ngọc về nhà, không ai trong làng tin vào sự may mắn của ông. Họ cho rằng đó chỉ là một viên đá tầm thường. Người nông dân đã rất buồn bã, và ông bắt đầu nghi ngờ chính bản thân mình. Vào một buổi sáng nọ, khi ngắm nhìn viên ngọc dưới ánh nắng, ông nhận ra rằng viên ngọc này không phải là điều làm cuộc đời ta thay đổi, mà chính là tâm ta. Tâm ta đối diện với viên ngọc ấy như thế nào mới quyết định cuộc sống của ta. Cũng như người nông dân trong câu chuyện, chúng ta thường nhầm lẫn rằng những thứ bên ngoài như tiền bạc, danh vọng hay sự công nhận của người khác mới là điều quyết định giá trị cuộc sống. Nhưng thực ra, chính cách chúng ta đối diện với bản thân, cách ta nhìn nhận cuộc sống mới là yếu tố then chốt. Trưởng thành là biết rằng hạnh phúc không đến từ bên ngoài, mà xuất phát từ sự an vui trong tâm hồn. Buông bỏ để bước tiếp. Phật dạy cái gì đã qua, hãy để nó qua. Cái gì chưa đến, đừng vội bận tâm.
cuộc đời giống như một dòng sông chảy mãi. Nếu ta cứ mãi nhìn về phía sau, sẽ chẳng thể thấy được con đường phía trước. Trưởng thành không phải là học cách ôm giữ, mà là biết khi nào cần buông bỏ. Có những nỗi đau không thể nào chữa lành bằng cách tiếp tục níu giữ. Chỉ khi ta dám đối diện với sự mất mát, với sự thay đổi, ta mới thực sự tự do. Cuối cùng, Phật đã dạy chúng ta rằng trưởng thành không phải là đạt được mọi thứ trong cuộc sống, mà là học cách bình an giữa những điều ta chưa có. Cuộc sống này vốn là một hành trình dài, và mỗi thử thách đều là một bài học quý giá. Hãy để những khó khăn trở thành viên đá quý giúp ta sáng hơn, mạnh mẽ hơn. Bởi vì khi ta trưởng thành từ trong tâm, thế giới ngoài kia sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Hãy nhớ, không có cơn bão nào kéo dài mãi mãi. Và sau cơn mưa, cầu vồng sẽ xuất hiện. Nam Mô A Di Đà Phật. Sống trong giây phút hiện tại chìa khóa để an lạc. Trong cuộc sống vội vã, ta thường dễ bị cuốn vào những lo lắng về quá khứ hoặc nỗi bất an về tương lai. Nhưng Phật dạy rằng hạnh phúc và sự an lạc thực sự chỉ có thể tìm thấy khi chúng ta biết sống cho giây phút hiện tại ngay đây và ngay bây giờ. Quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, vậy điều quý giá nhất chỉ có thể là khoảnh khắc hiện tại này. Câu chuyện về vị sư và tách trà. Có một câu chuyện Phật giáo kể rằng ngày xưa có một vị thiền sư nổi tiếng sống trên núi cao. Một ngày nọ, có một vị học giả tìm đến thầy để hỏi về đạo lý của cuộc sống. Vị học giả rất thông thái, luôn thích tranh luận và lý giải mọi việc bằng trí tuệ của mình. Khi gặp vị sư, ông liền bắt đầu đưa ra nhiều câu hỏi về ý nghĩa cuộc đời, về cách sống và về những nguyên tắc đạo đức. Vị thiền sư không nói gì, chỉ mỉm cười và mời vị học giả một tách trà. Thiền sư từ từ rót trà vào tách, trà đầy tràn ra khỏi tách nhưng ông vẫn tiếp tục rót. Vị học giả thấy lạ, liền lên tiếng: "Thưa thầy, trà đã tràn ra ngoài, sao thầy vẫn tiếp tục rót?" Vị thiền sư mỉm cười nói: "Tâm ông cũng như tách trà này đã quá đầy với những suy nghĩ về quá khứ và lo lắng về tương lai. Ông không thể hiểu được đạo lý của hiện tại nếu không biết làm trống tách trà của mình trước." Phật dạy rằng tâm của chúng ta cũng như tách trà. Nếu luôn chứa đầy những suy nghĩ về quá khứ và tương lai, chúng ta sẽ không còn không gian để đón nhận sự bình an trong hiện tại. Chỉ khi ta buông bỏ những lo lắng, dẹp bỏ những toan tính, mới có thể tận hưởng được giây phút này, giây phút duy nhất mà chúng ta thật sự sở hữu. Sống trọn vẹn với hiện tại. Phật đã từng dạy, ngày hôm qua đã là quá khứ, ngày mai vẫn còn là điều chưa biết. Chỉ có hôm nay mới là món quà quý giá, hãy sống với từng khoảnh khắc đó. Nhiều người trong chúng ta thường lo lắng về những gì đã xảy ra, hoặc trăn trở về những điều chưa tới. Nhưng chúng ta không nhận ra rằng tất cả những lo lắng ấy đều vô ích, vì chúng chỉ làm ta thêm mệt mỏi mà không mang lại kết quả gì. Hãy thử nhìn lại cuộc đời của chúng ta. Bao lần chúng ta đã để lỡ những khoảnh khắc quý giá chỉ vì tâm trí mãi miết lo nghĩ về điều chưa đến? Đã bao lần ta bỏ qua niềm vui hiện tại chỉ vì ám ảnh bởi quá khứ? Phật dạy rằng mỗi khoảnh khắc hiện tại đều là cơ hội để ta trải nghiệm sự an lạc, nếu biết buông bỏ và tận hưởng. Câu chuyện về ngọn gió và chiếc lá. Ngày xưa, có một chiếc lá nằm trên cây. Mỗi ngày, chiếc lá ngước nhìn lên bầu trời và lo lắng về việc gió sẽ cuốn nó rời khỏi cây. Chiếc lá buồn bã vì biết rằng sớm muộn gì nó cũng sẽ phải rơi xuống đất. Mỗi ngày trôi qua trong nỗi lo sợ, chiếc lá không thể tận hưởng ánh nắng ấm áp hay những giọt sương trong lành trên thân mình. Một ngày nọ, cơn gió thật sự thổi đến, nhưng thay vì cuốn chiếc lá đi, cơn gió chỉ nhẹ nhàng lướt qua, để lại cho chiếc lá cảm giác mát mẻ và bình an. Chiếc lá bỗng nhận ra rằng
Thay vì sống trong lo sợ về tương lai, nó nên học cách tận hưởng từng làn gió, từng tia nắng khi nó vẫn còn trên cành. Cũng như chiếc lá trong câu chuyện, chúng ta thường lo lắng quá nhiều về những gì sẽ xảy ra trong tương lai. Nhưng thực ra, những lo lắng ấy chỉ khiến ta thêm buồn phiền và mất đi cơ hội trải nghiệm sự bình yên ngay hiện tại. Phật dạy, tương lai không thể kiểm soát được, nhưng giây phút này, chúng ta có thể lựa chọn để sống thật trọn vẹn. Buông bỏ quá khứ để sống an lạc. Phật dạy rằng những gì đã qua, hãy để nó qua. Đừng để quá khứ giữ chặt tâm hồn mình. Quá khứ, dù tươi đẹp hay đầy nỗi buồn, cũng đã lùi xa. Chúng ta không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng chúng ta có thể học từ nó và sau đó để nó đi. Có nhiều người mãi ôm giữ những tổn thương, những hối tiếc từ quá khứ mà không biết rằng chính điều đó làm tâm trí họ luôn nặng nề. Hãy thử tưởng tượng, ta đang mang trên vai một túi hành lý nặng trĩu. Mỗi ngày, ta phải đi thêm một đoạn đường, nhưng nếu ta không buông bỏ bớt gánh nặng, hành trình sẽ trở nên vô cùng mệt mỏi. Cuộc đời cũng vậy. Hãy biết buông bỏ những gì không còn thuộc về hiện tại, để tâm hồn được nhẹ nhàng hơn, và từ đó ta có thể bước tiếp con đường phía trước một cách an yên. Hiện tại nơi bắt đầu của sự tỉnh thức. Sống trong hiện tại không có nghĩa là ta bỏ qua trách nhiệm, mà chính là làm tròn trách nhiệm với một tâm hồn tĩnh lặng. Khi ta biết trân trọng từng phút giây đang diễn ra, từng hành động, từng lời nói của ta sẽ trở nên có ý nghĩa hơn. Phật dạy rằng hạnh phúc không phải là đạt được tất cả mọi thứ, mà là biết trân trọng những gì ta đang có. Và những gì ta đang có không gì khác hơn chính là giây phút hiện tại này. Câu chuyện về thiền sư và cây tre. Có một thiền sư sống giữa rừng tre. Mỗi ngày, ông dành hàng giờ để thiền định dưới tán cây tre xanh. Khi có người hỏi ông về cách tìm thấy sự bình an trong cuộc sống, vị thiền sư chỉ mỉm cười và nói: nhìn cây tre kia kìa, nó không lo lắng về việc mình sẽ bị gãy đổ trong cơn bão, cũng không hối tiếc vì đã lớn lên trong những ngày mưa nắng. Cây tre chỉ đơn giản sống và trưởng thành mỗi ngày, tận hưởng từng giọt mưa, từng tia nắng, mà không vướng bận điều gì khác. Chúng ta cũng vậy, hãy sống như cây tre biết tận hưởng từng khoảnh khắc, không lo lắng về tương lai, không hối tiếc về quá khứ. Hãy để tâm mình tĩnh lặng và đón nhận những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang lại. Phật đã dạy, không có khoảnh khắc nào quý giá hơn hiện tại. Chúng ta chỉ có thể thực sự hạnh phúc nếu biết trân trọng giây phút này, nơi ta có thể cảm nhận được hơi thở của sự sống, lắng nghe tiếng gió xào xạc và cảm nhận sự an lạc trong lòng. Hãy nhớ rằng hiện tại chính là món quà, và cuộc đời là một chuỗi những khoảnh khắc. Nam Mô A Di Đà Phật.